Elo 1388 đánh 4.900 với thắng 2.800, 79 tim. Rồi, hôm nay mình sẽ đi sau nhau. Bạn này đánh số win ngang, một cái số win cũng khá là quen thuộc và mình cũng chỉ tương đối là kỹ, đúng không? Vậy thì mình cứ chỉ việc chặn thôi, cứ chặn thôi các bạn nha. Bạn này có vẻ biết chơi rồi các bạn ạ, căng, khá căng. Đánh rất là nguy hiểm luôn. Không công nhá các bạn nhá. Không kéo cái đường 3 dọc này ra nhá, mà đi chặn để khiến cho đối phương bị ràng buộc bởi cái nước đôi này, được chưa? Nếu bị kéo con này ra, lập tức mình sẽ chặn lên trên. Ok, thì lúc này nếu người ta muốn công ấy, người ta sẽ phải kéo con này ra, đúng không? Mà khi kéo con này ra thì bị vướng, mình chặn trong là sẽ khiến cho đối phương cực kỳ khó khăn. Và cái mặt này thì các bạn có thể thấy đã tương đối là ít giấy rồi. Tuy nhiên mình khá là khôn ngoan khi không kéo ra mà lựa chọn là đi mở cờ, rất là ok. Tình huống này ok nha các bạn nha. Thế thì chúng ta cứ từ từ thôi, cũng không vội. Chặn một điểm này và tạo ra nước ràng buộc. Đấy, thấy chưa? Đối phương bị ràng buộc vào cái chỗ này. Thì lúc này có hai lựa chọn là chặn trên hoặc chặn dưới hoặc chặn trên. Để xem nha. Mình thì mình đang tính đánh vào đây. Con này ok nhờ. Rồi, mình nghĩ là chặn lên đây để vừa phá cái nước đôi và vừa đảm bảo được cái hạn chế phạm vi mở nước ở cái phía trên này. Cái phía trên này nếu các bạn không chặn kỹ thì sẽ bị hở và đối phương sẽ khai thác một cách rất nguy hiểm. Như thế này có thể coi là mình đã đỡ được cờ rồi nha. Có thể coi là như vậy. Bạn ấy khá khôn ngoan đấy ạ. Duy trì cái lợi thế ở phía trên này. Rất nguy hiểm nha. Mình sẽ phá vào đây để tạo ra sự ràng buộc, khiến cho đối phương không thể công được cái mặt dưới. Mình đang lo sợ cái mặt dưới người ta mở nước và cả cái mặt trên nữa. Nếu như mình chặn một trong hai bên thì sẽ bị hở một trong hai chỗ, đúng không? Cho nên là mình đã lựa chọn là đánh một chỗ và tạo ra sự ràng buộc ở phía còn lại. Thì lúc này đối phương sẽ khó khăn trong việc đi mở cờ. Rồi, bạn ấy đánh tình đoàn nha các bạn nha. Bạn này đánh khôn ngoan đấy ạ. Không dễ sơi nha. Bạn này đánh không dễ sơi rồi. Vậy thì trước tiên mình sẽ phá cái đường 4 này ra đã, để tạo ra cái nước đôi ở chỗ này, ép cho đối phương phải chặn. Được chưa? Rồi, khi người ta đánh vào đây thì sẽ như thế nào đây? Cứ đi thủ các bạn nhá, không vội công. Sẽ để cho người ta đi công trong tình huống này. Cứ bình tĩnh thôi, mặt dưới này đang là mặt có lợi của mình. Người ta sẽ phải đi chặn mình. Được chưa nhỉ? Ván này các bạn nên nhớ người ta là người đi trước và người ta đánh một số win ngang nha. Mình đi sau cho nên là chưa thể nào có lợi thế ngay được. Bây giờ người ta sẽ đánh vào đâu đây? Tình huống này cũng không dễ nha. Con này thì chưa chắc mình đã phải chặn này. Rồi, chưa chắc phải chặn này bởi vì nó bị thiếu giấy, đúng không? Thì chúng ta sẽ kéo con này lên trên đã. Con này có vẻ bất hợp lý khi nó tạo ra cái sự có cái chỗ công ở cái chỗ này, không hợp lý rồi. Vậy thì trước tiên mình sẽ phá cái chỗ này ra nha. Rồi, để tạo ra cái nước đôi ở chỗ trên này, khiến cho đối phương khó công. Có vậy thôi. Người ta sẽ bị phân tâm ở cái phía trên này, nhưng cái mặt chủ đạo của mình là mặt bên dưới này cơ. Nhưng mà người ta cũng không thể dám quay xuống đây chặn luôn được, bởi vì nếu chặn luôn thì mình sẽ win ở bên trên, đúng không? Cho nên người ta sẽ phải ở chặn ở trên, và khi chặn ở trên đó chính là cái cơ hội mình đi mở cờ. Được chưa? Đây chính là cơ hội của mình.
và mình sẽ cố gắng tận dụng trong cái tình huống này nha. Người ta cái nước này đánh ngược lại là có thể công nha, đánh vào đây này, đánh ra đây này, đánh con này này. Tuy nhiên thì chỗ này mình đã nhìn rồi, nó không đủ giấy, và đây là cái mặt mà mình khai thác. Chắc chắn người ta phải đi chặn, nếu không đi chặn sẽ thua. Bây giờ thì chắc chắn người ta sẽ phải đi chặn mình thôi, và lợi thế bắt đầu thuộc về cho mình rồi. Người ta đánh vào đây thì mình gái tiếp thôi, không nên kéo ra nhá, bởi vì kéo cái này thì người ta chặn ngoài, người ta lại có nước dọc và nước chéo, thì chúng ta chưa kịp công thì lại phải đi chặn. Thì bây giờ thay vì chúng ta đi công, chúng ta đi chặn người ta và tiếp tục tạo ra nước. Được chưa? Rồi, đánh ra đây đúng không? Vậy thì mình sẽ kéo con này lên nhá. Nếu đối phương chặn trên thì sẽ thua luôn, chặn xuống dưới thì sẽ thua luôn. Thì mình sẽ kéo con này ra, đánh ra đây và đánh chỗ này, đánh ra đây. Hoặc mình có thể sử dụng kỹ năng gài cờ, tùy. Còn khi người ta chặn trên thì chúng ta chỉ việc công một cách bình thường thôi. Được chưa nhỉ? Đây, đánh đây đúng không? Kỹ năng gài cờ này. Đó, ép cho người ta chặn vào đây nhá. Hai nước này, các bạn nhìn thấy không? Hai nước 43 này, một nước 44 và một nước 43. Còn đối phương thì không có nước 43 cho nên là mình mới dám gài. Chứ nếu đối phương có nước 43 thì chúng ta sẽ chết ngay. Tỷ số là 1-0. Không biết là bạn ấy có đánh với mình nữa không. Bạn này đánh tốt đấy nhá, không đùa đâu. Bạn này có thể là một cái nick người ta mới lập, hoặc là người ta cố tình giảm elo xuống mà thôi. Cho các bạn xem lại nhá. 1388 nhưng đánh 4009 và thắng 2008. 79 người yêu thích thì cũng không phải là vớ vẩn đâu nha. Và xem qua về cái lực cờ này thì bạn ấy là đánh được. Tiếp theo của mình, bạn tên là Nghiêm, elo 1349 đánh 550 và thắng 332. Ván này bạn ấy sẽ được đi trước ạ. Không biết là bạn ấy sẽ đánh thế cờ nào đây. Dọc cách một ô. Ok. Thế cờ dọc cách một ô này nói chung là mình cũng đỡ rất là nhiều lần rồi đúng không? Để xem người ta sẽ công như thế nào nhá. Đánh rất là lâu ạ. Và nếu đánh như thế này thì mình vẫn đỡ theo bài thôi, vẫn chuẩn bài mà chơi thôi. Đánh như thế nào để đánh easy như vậy. Rồi, chặn dưới. Có vẻ như bạn này không biết là có nghiên cứu về cái thế cờ này chưa, hay là đã từng xem qua clip của mình chưa. Thì nói chung là bạn đánh như vậy là khá là chuẩn đấy các bạn nhá. Mình sẽ kéo con này ra để xem ở đấy chặn trên hay dưới nào. Rồi, khi chặn trên như thế này thì chúng ta sẽ phải làm gì đây? Trước tiên sẽ phải kéo con này ra nha. Trước tiên phải kéo con đó ra. Sau đó người ta chặn bên trên hay bên dưới thì chúng ta phải tìm cách giải quyết. Trên đúng không? Khá căng. Vậy thì mình sẽ phải đi công rồi. Bạn này có vẻ đánh rất là ok rồi, căng nha. Bạn này đánh tốt đấy ạ. Và sử dụng cái thế cờ này có vẻ như là có sự nghiên cứu rất kỹ. Nếu như người ta kéo con này ra thì là sai lầm. Nó sẽ là một cơ hội gì đó, nếu mà mình có quay ra đi chặn thì nó sẽ dễ đỡ hơn. Bạn ấy không kéo ra thì mới là gây cho mình khó khăn, chứ đã kéo ra rồi là mình sẽ dễ hơn một chút các bạn nhá. Còn bây giờ thì mình sẽ có quyền đi công ư? Bạn ấy để cho mình đi công. Nếu như để cho mình đi công thì sẽ là một lợi thế khá là ok nha. Nếu người ta chặn trong sẽ là tiếp tục sai lầm, bởi vì khi trong mình lập tức sẽ chặn trên và người ta sẽ bắt buộc phải đánh vào trong. Khi đó mình sẽ kéo con ba chéo ra và công tiếp. Ok, các bạn thấy chưa? Như thế này có vẻ khá là ngon nha. Mình đang có quyền đi công, ít nhất là đang có quyền đi công ạ. Mà khiến cho đối phương phải đi chặn mình thì đó sẽ là cái thời điểm mà mình có thể tìm được những cái cơ hội quay ra đi chặn đối phương. Chứ thực ra là mình đang gặp nguy hiểm nha các bạn nhé. Mình cảm thấy là mình không có chiến thắng ở đây đâu. Chặn đây ư? Nếu chặn đây thì có vẻ ngon nha. Mình sẽ đánh vào đây.
Được chưa nhở? Người ta mà chặn trong thì sai lầm này. Người ta mà chặn trong là sai lầm nhá. Mình lập tức sẽ đánh vào đây. Được chưa? Thì lúc này mình đang có 43. Và khi người ta chặn 43 này, mình sẽ đi công một cách bình thường và sẽ có chiến thắng luôn. Gần như chắc chắn người ta sẽ thua. Người ta sẽ thua các bạn nhé. Không thể đỡ nổi đâu. 43 của mình đây. Người ta sẽ phải đánh vào con này. Được chưa nhở? Khi đánh vào con này mình sẽ kéo con 3 chéo này ra. Cách duy nhất người ta muốn đỡ cái đường 43 này của mình, đánh con này đánh ra đây đúng không? Thì người ta phải kéo con này ra. Và khi kéo con này ra mình đỡ trong thì lại tiếp tục có một cái 43 khác. Ok chưa nhở? Thì nói chung là người ta sẽ thua thôi. Tỷ số sẽ là 1-0. Có thể nói là ván này mình đã gặp nguy hiểm nhưng bạn ấy đã không biết cách tận dụng. Một tình huống có thể coi là khá may mắn cho mình. Nhưng thực ra là những cái tình huống như vậy, nếu mà trình độ bạn ấy không cao thì đương nhiên là bỏ qua cái cơ hội chiến thắng đó là bình thường. Tình huống đó không đơn giản để có thể đánh được nếu như bạn ấy chỉ là một người đánh bình thường các bạn nhé. Đối thủ tiếp theo của mình, bạn tên là Kim, Elo 1534, đánh 293 và thắng 204. Ván này bạn ấy sẽ được đi trước và để xem bạn ấy sẽ công mình như thế nào nha. Thế cờ mã và vẫn như mọi khi thôi. Mình sẽ vẫn đỡ như mọi khi thôi các bạn nhé. Đánh rất theo bài, bạn ấy đánh cảm giác nhìn rất là theo bài thì mình cũng chỉ đánh theo bài thôi. Nó là số win thì gần như các bạn không thể đánh bay bổng được. Nó là số win rồi. Đỡ như thế này còn đang gặp khó khăn chứ nói gì là chúng ta đỡ bay bổng. Số win nó rất là khó đỡ các bạn ạ. Bởi vì với cái luật một đầu thì mình đã nói rồi, số win nó là 100% chiến thắng. Ok. Con này mình sẽ phá vào đây để xem người ta sẽ làm gì tiếp theo nha. Mình biết là người ta sẽ đánh vào đây mà. Trước tiên mình sẽ kéo đường 3 chéo này ra để xem người ta chặn trên hay dưới. Nếu người ta chặn trên thì mình có quyền đi công ở dưới, nếu người ta chặn dưới thì mình có quyền đi công ở trên và có cơ hội đỡ ở cái chỗ này. Ít nhất là người ta có làm gì thì mình cũng có cơ hội đỡ ở cái chỗ này. Được chưa? Bây giờ thì mình sẽ đánh con này ra trước để ép người ta phải chặn vào trong. Ok. Khi chặn vào trong mình sẽ đánh con này để phá cái đường nước đôi của người ta. Người ta phải chặn đây đúng không? Chỗ này mình thấy là không thể công được. Và khi không công được mình sẽ quay lên đây. Được chưa nhỉ? Thì chặn vào đây để làm gì? Mục đích là tạo ra sự ràng buộc với cái nước dọc này và tạo ra nước công. Thì cái nước dọc này nó sẽ không thể công nổi. Còn cái chỗ này thì mình đã nói rồi, không phải lo, không phải lan tăn với cái chỗ này. Nó đã hết giấy và không thể công nổi. Cho nên mình đã không chặn là lý do là như vậy. Rồi. Bạn ấy đánh cũng khá là ok nha. Rất tỉnh đòn. Không công được và quay ra đi chặn. Như thế thì mình sẽ bắt buộc phải phá con này ra. Trước tiên là mình sẽ phải phá con đó ra rồi. Đấy là điều bắt buộc. Khi đó thì khả năng cao người ta sẽ chặn ra ngoài thôi để có một cái nước này đúng không? Khi có cái nước này mình sẽ gài cờ đi công luôn để xem người ta sẽ làm gì. Lúc này mình đang có 1 nước này, 2 nước này, 3 nước này và cái nước 3 ngang này nữa. Tức là mình đang có 4 nước. Đối phương không có bất kỳ một nước gì, chỉ duy nhất cái đường này. Một mình đường này kéo ra thì càng sai lầm. Người ta sẽ phải đi chặn trong tình huống này. Và chặn như thế này ư? Có nguy hiểm gì không? Nhìn kỹ nha. Trước tiên đánh con này mình cảm thấy là sẽ có chiến thắng nếu như người ta chặn trên. Rồi, tỉnh đòn nha. Chặn dưới là chuẩn. Nếu chặn trên thì mình đánh con này này, đánh cái này. Sau ra có cái chỗ này để win này. Còn ít nhất là phía trên này thì mình sẽ còn phải làm nhiều bước nữa. Mình sẽ còn phải làm nhiều bước nữa các bạn nhé. Kéo con này ra. Nếu người ta chặn dưới mình sẽ đánh con này. Và người ta chặn trong đúng không? Chặn trong thì này mình nhìn thấy người ta không có 43 thì sẽ không phải sợ trong cái tình huống này. Được chưa? Còn nếu người ta chặn trên thì mình sẽ lại tiếp tục nghĩ. Và mình nhìn thấy là mình đã có chiến thắng rồi. Kéo đường 3 chéo này ra. Và
Sử dụng kỹ năng gài cờ cũng được, nhưng mà mình nghĩ là phải công ngay. Phải công, kéo con này ra. Người ta bắt buộc phải chặn ra ngoài. Bởi vì nếu chặn đầu này mình sẽ đánh con này và đánh ra đây là win 4-3. Còn chặn đầu này thì mình đánh con này và đánh ra đây là win 4-3. Nói chung cả hai đầu mình đều có 4-3. Bạn này đánh khá ok nhá. Bạn ấy đi trước và đánh phòng thủ vẫn công, nhưng mà nếu mà gặp một người thiếu kinh nghiệm ấy thì đã mất lợi thế với bạn này rồi. Một người thiếu kinh nghiệm là đã mất lợi thế khá nhiều. Thực ra mình cũng đã gặp khó khăn rồi. Mình thấy mình cũng đã gặp khó khăn, nhưng bạn ấy sơ sẩy một vài nước, 1-2 nước và mình đã tận dụng được. Đối thủ của mình bạn tên là Trung, Elo 1321, đánh 3008 và thắng 2003, 118 người yêu thích. Và ván này bạn ấy sẽ được đi trước ạ. Thế cờ ngang, su win ngang, rất quen rồi đúng không? Như này thì mình chỉ đơn giản là cứ chặn bình thường thôi. Rồi đánh ra đây, chặn con này nha, để xem người ta sẽ làm gì nào. Kéo ra đây đúng không? Trước tiên mình sẽ kéo con 3 chéo ra. Sau đó đợi xem người ta có dám kéo con 4 ngang hay không. Kéo con 4 ngang thì mình sẽ xử lý khác, mà không kéo thì mình sẽ lại xử lý khác. Được chưa? Rồi. Như vậy thì mình sẽ kéo con này ra trước. Phá 4 ngang, người ta chặn trên hay chặn dưới kệ nha. Kệ luôn. Và cái điều chúng ta cần phải để ý đó là cái nước chéo này. Nước chéo này thì chúng ta không quan tâm lắm, nhưng mà nước chéo này người ta đi công được, người ta đánh đây này, xong kéo con này ra là công chết ngay. Bây giờ người ta chặn dưới đúng không? Nếu chặn dưới thì mình sẽ đánh con này thôi. Và cái đường 3 ngang này người ta khả năng cao sẽ kéo ra, và khi kéo ra mình chặn trên. Lúc này chặn trên mình có 4-3. Được chưa nhỉ? Vừa có 4-3 và vừa có cơ hội đi mở nước. Bây giờ người ta sẽ chính thức phải quay ra đi chặn mình. Và đây chính là cái cơ hội mà mình sẽ kết thúc cái ván đấu này. Sẽ nhanh thôi. Chỉ cần một con chặn của người ta là mình sẽ khai thác chết ngay trong tình huống này nhá. Mình sẽ sử dụng kỹ năng mở cờ bằng số win. Quan trọng là người ta có đỡ được chuẩn hay không đã, chứ không thì win nhanh lắm. Rồi, mở cờ bằng số win. Một số win chéo này, 2 số win chéo cách một ô này. Được chưa? Bây giờ thì mình sẽ kéo con này cũng được, mà thôi đánh vào đây đi, sau đó gài cờ cho nó hay. Rồi bây giờ người ta muốn đỡ, người ta phải đánh con này này. Được chưa? Bởi vì mình đang có nước đôi 44 này và nước đôi 33. Nhưng khi đánh con này thì mình lại tiếp tục đi công thôi, chỉ đơn giản là như vậy. Nói chung là đây chính là cái lợi ích của việc đi gài cờ. Nếu kéo ra thông thường này thì nó sẽ không có những cái sự việc như thế này. Rồi, chính thức là có chiến thắng nha. Và mình sẽ tìm đối thủ khác thôi. Bạn này đánh tương đối yếu ạ.